Mỹ tuyên bố áp thuế 46%, Thủ tướng yêu cầu lập ngay tổ phản ứng nhanh. Trước tuyên bố về mức thuế mới của Mỹ, Việt Nam mong phía Mỹ có chính sách phù hợp với quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, mong muốn của người dân hai bên và những nỗ lực của Việt Nam trong thời gian qua. Sáng mùng 3 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì cuộc họp của Thường trực Chính phủ với các bộ ngành nhằm đánh giá tình hình, thảo luận về các giải pháp trước mắt và lâu dài sau khi Mỹ tuyên bố mức áp thuế mới đối với hàng hóa nhập khẩu từ nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam. Theo người đứng đầu chính phủ, tình hình hiện nay cho thấy cạnh tranh thương mại diễn ra gay gắt hơn, phức tạp hơn, khó đoán định hơn. Thời gian qua, Việt Nam đã rất nỗ lực triển khai các giải pháp đồng bộ, tổng thể về chính trị, ngoại giao, kinh tế, giao lưu nhân dân để ứng phó với tình hình. Thủ tướng cho biết Việt Nam mong muốn phía Mỹ có chính sách phù hợp với quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, mong muốn của người dân hai bên và những nỗ lực của Việt Nam trong thời gian qua, phù hợp với điều kiện, hoàn cảnh của Việt Nam là nước đang phát triển, vẫn đang phải tiếp tục khắc phục hậu quả nặng nề, kéo dài sau nhiều năm chiến tranh. Thời gian tới, lãnh đạo chính phủ yêu cầu các bộ, ngành bình tĩnh, bản lĩnh, có đối sách chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả với mọi diễn biến để tiếp tục vượt qua những khó khăn, vướng mắc và cú sốc từ bên ngoài như đã làm những năm qua trong bối cảnh đại dịch, xung đột ở nhiều nơi trên thế giới, đứt gãy chuỗi cung ứng, cùng với việc chỉ đạo một số biện pháp tổng thể, hài hòa, hợp lý, hiệu quả, vừa trước mắt, vừa lâu dài. Thủ tướng yêu cầu thành lập ngay tổ phản ứng nhanh về vấn đề này do Phó Thủ tướng Bùi Thanh Sơn đứng đầu. Ông đồng thời giao Phó Thủ tướng Hồ Đức Phước chủ trì, chỉ đạo các bộ, ngành tổ chức lắng nghe ý kiến từ các doanh nghiệp, trong đó có các doanh nghiệp xuất khẩu lớn. Người đứng đầu chính phủ nhận định đây cũng là cơ hội khẳng định bản lĩnh, sức mạnh của dân tộc, cơ hội cơ cấu lại nền kinh tế theo hướng phát triển nhanh nhưng bền vững, xanh hóa, số hóa, dựa vào khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo. Thời điểm này cũng là lúc thúc đẩy xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ gắn với hội nhập quốc tế sâu rộng thực chất, hiệu quả, thúc đẩy mở rộng thị trường, đa dạng hóa thị trường, sản phẩm, chuỗi cung ứng, thúc đẩy nội địa hóa, thúc đẩy khai thác thị trường, tài nguyên trong nước. Dù nhiều yếu tố tác động từ bên ngoài, Thủ tướng khẳng định mục tiêu tăng trưởng GDP năm 2025 trên 8% là không thay đổi. Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm 2 tháng 4 đã công bố mức thuế nhập khẩu với hơn 180 nền kinh tế, trong đó có Việt Nam. Trong tấm bảng người đứng đầu Nhà Trắng đưa ra có ghi mức thuế áp dụng với từng nền kinh tế, trong đó Anh, Brazil, Singapore chịu mức thuế 10%, Liên minh châu Âu, Malaysia, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ chịu mức thuế 20 đến 26%. Còn Trung Quốc và Việt Nam nằm trong nhóm các nước bị áp mức thuế cao nhất, lần lượt là 34% và 46%. Phát biểu tại vườn hồng bên trong Nhà Trắng ngày 2 tháng 4, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố đây là một trong những ngày quan trọng nhất trong lịch sử nước Mỹ khi ông công bố hàng loạt chính sách thuế mới. Theo ông, Mỹ không thể tiếp tục chính sách đầu hàng kinh tế đơn phương. Ông Trump cho biết Mỹ sẽ sử dụng số tiền thu được từ thuế quan để giảm thuế và trả nợ quốc gia. Với lập luận này, người đứng đầu Nhà Trắng tuyên bố Mỹ sẽ áp thuế 25% về ô tô nhập khẩu và thuế đối ứng với mọi quốc gia. Ngoài ra, Tổng thống Trump công bố mức thuế ít nhất 10% đối với hầu hết mọi hàng hóa nhập khẩu vào Mỹ, cộng thêm mức thuế thậm chí còn cao hơn đối với hàng chục quốc gia có thâm hụt thương mại cao nhất với Mỹ. Một nhóm khoảng 60 quốc gia sẽ bị đánh thuế bằng một nửa mức thuế mà họ đánh vào Mỹ. Các mức thuế quan đối ứng này dự kiến sẽ có hiệu lực từ ngày 9 tháng 4.